sóc đất nổi tiếng là loài động vật đáng yêu. Chúng gây ấn tượng với con người bằng cuộc sống bình yên và tràn đầy niềm vui. Những con sóc đất thuộc loài gặm nhấm nhỏ trong môi trường sinh sống tự nhiên của mình. Chúng thể hiện đầy đủ bản tính, nghịch ngợm và nhanh nhẹn. Thức ăn của những con sóc đất bao gồm hạt, lá, rễ, hạt giống và cây trồng khác. Ngoài ra, chúng cũng bắt và ăn các sinh vật như côn trùng và sâu bướm. Bên cạnh đó, sóc đất ăn cả những hoa quả nhỏ sau khi hít hà mùi hương từ những thực phẩm này. Sóc đất là một trong những loài động vật rất biết cách hưởng thụ cuộc sống của mình. Trong bất cứ hoàn cảnh nào, điều kiện ra sao, sóc đất đều khiến những loài động vật khác phải ngưỡng mộ khả năng thích nghi của mình. Khi thì rất phấn khích, khi lại lặng lẽ trầm tư, lúc vui vẻ nô đùa, lúc giận dữ tranh ăn. Ở mọi khoảnh khắc, người ta đều cảm thấy sóc đất sống hết mình. Một con sóc đất đang tranh thủ hưởng hoa và trái cây vào lúc tiết trời mát mẻ, thoáng đãng. Hai chú sóc đất đang đua đùa với nhau trên đồng cỏ. Cặp đôi sóc đất đang chia sẻ thức ăn với nhau. Chúng vừa ăn vừa chia sẻ những câu chuyện vụn vặt trong ngày. Ánh mắt ngạc nhiên pha lẫn cảnh giác khi sóc đất phát hiện ra nhiếp ảnh gia.